nó bay thẳng vào người mình. Ui, nó phải kiến ba khoang không mọi người. Xin chào tất cả mọi người đã đến với cái chuyến đi cắm trại tiếp theo của mình ha. Hôm nay mình sẽ đi cắm trại ở hồ Dầu Tiếng. Thì tại thời điểm hiện tại á, là nước hồ đang rút, để lại một cái bãi cỏ rất là đẹp luôn. Trước đây mình đã từng đi đến cái vị trí này rồi, mình cũng mò đường vào, nhưng mà lúc đó là do không có sóng 3G nè, nên là mình cũng không biết cách nào mà về chia sẻ với mọi người. Có nhiều anh em nhắn tin hỏi cho mình chỉ đường vào, nhưng mình không biết làm sao mà chỉ hết, chỉ biết gửi cái định vị thôi. Thì hôm nay á, mình tình cờ phát hiện ra một cái app, nó là có tên là Exotrail. Thì cái app này á, nó sẽ giúp cho mình track lại cái đường mình đi, và sau đó mình sẽ lưu lại rồi gửi cho mọi người. Mọi người có thể sau đó mọi người có thể đi theo cái track này để đến được cái điểm mà mình sẽ cắm trại ngày hôm nay ha. Thì nó có cái tính năng là track cái đường đi, tức là mình đi đến đâu á, thì nó sẽ vẽ cái bản đồ đến đó, rồi mình sẽ lưu và chia sẻ lại cái track này để mọi người đi theo ha. Thì chút nữa đến cái vị trí mà gần hồ á, sẽ có một cái điểm mà để mình làm dấu mốc. Mọi người có thể định vị trên Google Maps đến đó, và sau đó bật cái app lên và track theo cái cung đường mình đi là sẽ ra được cái điểm cắm trại này. Còn bây giờ mình sẽ mở cái app lên để xem nó có những cái tính năng gì hay ho ha. Rồi bây giờ mình sẽ mở cái app lên nha. Mình đã tải và đăng nhập rồi. Thì đầu tiên cái app nó sẽ cho mình 7 ngày để mình xài thử ha. Rồi bây giờ mình sẽ kiếm cái địa điểm là hồ Dầu Tiếng đi. Thì đây là người ta có lưu hai cái là chùa Thái Sơn núi Cậu nè, bãi cắm trại đá trứng nè. Mình chọn cái bãi đá trứng này thử coi. Chỗ này mình cũng mới đi nè. Đó, chỉ dẫn, bấm chỉ dẫn nó sẽ mở Google Maps đi. Mình sẽ không đi theo Google Maps nha. Mình bấm bắt đầu trên app là đó, là sẽ có một cái điểm để mình đi đến đây. Mình đi đến đây, sau đó là cái track người ta đã ghi lại nè. Rồi hoạt động của mình là hoạt động camping. Bây giờ mình sẽ đi đến gần đó đi, rồi mình sẽ track lại cái đường cho mọi người cùng vào nha. Thì trước khi mà đi đến đây á, thì mình sẽ tải xuống cái bản đồ ngoại tuyến trước đã. Đó, nhưng mình đã tải sẵn rồi. Hoặc là mọi người ví dụ như mình không đi hồ Dầu Tiếng, mình đi La Ngâu đi chẳng hạn. La Ngâu ha, La Ngâu là một cái điểm cắm trại cũng rất là nổi tiếng. Ví dụ bãi Chị Hương nè, có cái dấu tải xuống nè, là mình bấm đây, đó, nó tải xuống rồi. Thì lúc đến đó á, nếu như mà mình không có mạng hoặc mình mất sóng á, là cái bản đồ nó vẫn giúp mình di chuyển và vẫn track lại được ha. Rồi bây giờ mình sẽ di chuyển đến hồ Dầu Tiếng trước nha. Rồi 2 tiếng 50 phút. Rồi bây giờ mình sẽ lên đường nha. Bây giờ là 2 giờ 30 phút. Trời vẫn đang mưa khá là lớn. Dự kiến tầm khoảng 1 giờ 20 phút nữa là mình sẽ đến cái điểm đầu để vào cái chỗ cắm trại nha. Với tình hình bầu trời mà nó xám xịt như thế này thì không biết là đến đó thì có nắng được hay không. Nếu mà phải dựng lều ở trong một cái điều kiện trời mưa tầm tã như vậy thì cũng sẽ khá là vất vả. Sau gần 3 tiếng di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh thì mình cũng sắp tới nơi rồi. Rồi mình đã đến cái điểm tập kết rồi nha. Mình sẽ lưu lại cái vị trí này. Cái vị trí ở đây là tạp hóa Cô Hương nha. Còn bên này là nhà văn hóa ấp
suối sâu nè. Bây giờ mình đã đến cái điểm tập kết rồi nha. Mình sẽ bắt đầu mở cái app Exo Trail lên để mình ghi lại cái track cho mọi người đi theo nha. Mở cái app Exo Trail lên. Rồi mình sẽ bắt đầu ghi lại nha. Rồi này nó có cái này là ghi nhận độ cao nè. Mình đi leo núi hay cái gì đó, hoặc là đi lên đồi dốc hay gì đó sẽ ghi lại. Đây là cái tùy chỉnh bản đồ. Mình có mặc định nè, chế độ 3D nè. Cái này phù hợp đi trong thành phố hơn. Vệ tinh nè. Mình thích cái dạng này nhất, nó dễ hình dung ra cái cung đường mình sẽ đi. Địa hình. Nó có hiển thị những cái độ cao, ví dụ như 50m nè. Đó, 50m, 100m. Những cái địa hình cao thấp gì đó. Đó, chút xíu nữa mình sẽ đi ra ngoài cái bờ hồ này nè. Rồi mình sẽ chọn chế độ vệ tinh nha. Cái này là cái gì đây? Tải lên track log. Khi nào mình ghi xong mình sẽ bấm tải lên nè. Bây giờ mình chưa có cái thông tin gì hết. Mình coi lượng mưa. Đó, đây nó sẽ hiển thị cho mình lượng mưa. Ví dụ như ở chỗ mình đứng là màu xanh nè. Màu xanh thì hiện giờ mưa rất là nhỏ luôn. Còn phía sau mình màu đậm hơn là nó ban nãy mình đi là mưa to nè. Đó, lượng mưa nhỏ. Ok, mình sẽ coi tiếp gió rồi. Gió ổn, gió không quá to, dựng đều ok nè. Nhiệt độ nè. Phần nhiệt độ này đang là cỡ 30 độ. Mây nè. Mấy cái này thì không quan trọng lắm, mình quan trọng là lượng mưa ha. Rồi trước mắt mình cứ đi theo vệ tinh đi. Tắt đi. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu bấm ghi nha. Rồi mình sẽ đi vô trong bãi. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đi vào nha. Trước khi vào mọi người có thể ghé tạp hóa để mua một số thứ như nước uống, mì gói, đá. Track đang được ghi lại nè mọi người. Đó mọi người nhìn thấy không? Bây giờ trên bản đồ chỉ còn là lùm cây thôi. Cho nên là nếu mà chỉ đường thì không biết chỉ sao luôn. Mình vào đến đây thì mất sóng rồi mọi người ơi. Còn cái chữ H rồi. Thì app hiện thông báo là mất kết nối, bạn đang ở chế độ offline. Tính năng điều hướng ghi lại hành trình vẫn tiếp tục hoạt động. Vẫn chạy nha. Mình đi theo app thì nó sẽ có chế độ chạy offline được nha. Khá là hay. Đường bắt đầu xấu dần. Đây có một cái ngã ba, rẽ trái vào đây nha. Ở phía trên cao kia sương bay rất là đẹp.
khá là xui xẻo khi mà mình đang di chuyển thì gặp phải một cái xe nó đi vào đây. Giờ mình phải lùi lại rất là xa luôn, không biết bao giờ mới có chỗ để quay đầu đấy. Rồi, mình đã né được rồi nha. Cũng may là không có bị mỗi xe né ở bên, may mà không có bị sụp xuống. Rồi bây giờ mình đi tiếp ra. Giờ mình đi qua một cái đường cát này. Xuống coi thử coi có bị lún không nha. Mà đường này mọi người đi nhẹ nhàng đều ra qua là được nha. Ở đây là cây cao su người ta lấy mũ nè. Đây là nguyên một cái vườn cao su xanh mướt rất là đẹp. Trên cái app này nó có một cái tính năng cũng khá là hay, đó là chế độ la bàn nè. Ví dụ như mình đi đến đây, mình bị lạc đường đi, mình không biết phương hướng thì mình có thể dùng cái tính năng này. Thí dụ mình đang muốn ra cái vị trí này, chỗ này là chỗ nước rút rồi nha, rồi mình bấm xong nè, đó là nó có một cái la bàn để hướng dẫn cho mình. Đó, la bàn để hướng dẫn cho mình đi, mình sẽ xác định được cái phương hướng đi. Đó, nhưng mà cái này thì nó phù hợp hơn với lại những bạn mà đi leo núi hoặc là trekking. Ở đây là có cái nhà. Wow. Không như không có đường xuống hồ. Vậy mình thử hỏi coi có đường xuống hồ không. Chủ bãi đây nói là xuống được nha. Đây mọi người làm. Đây chơi cũng được, ảnh có nấu ăn luôn á. Cái này là mình đi lạc vô, chứ lần trước mình đi là một cái con đường khác cơ. Mình sẽ không đi ngang qua nhà ảnh. Rồi bây giờ mình sẽ chạy đi ra đây cắm trại. Rồi mình đã tới nơi rồi nha mọi người. Bây giờ mình sẽ bấm tạm dừng coi. Có dấu cộng đây, mình sẽ thêm thử được cái gì nha. Tiêu đề nè, tọa độ nè. Mình sẽ lưu là bãi cắm trại hồ Dầu Tiếng. May camping mình đi làm MC đi. Rồi mô tả nè, mô tả là trắc qua Exo Trail nha. Hình ảnh, giờ mình thử chụp tấm hình coi. Ok, mình bấm chữ xong. Đây mình bấm tạm dừng. Rồi giờ mình bấm kết thúc. Bạn chắc chắn muốn kết thúc hoạt động này. Kết thúc. Rồi nè, thời gian di chuyển là 21 phút 22 giây, quãng đường là gần 8 km. Để mình chạy lên, chạy xuống chạy lui nữa chắc tầm 7 km thôi. Bấm tiếp theo. Tiếp theo là cho lưu nè, đánh giá cung đường phù hợp vào mùa nước rút ha. Phù hợp vào mùa nước rút nè. Xe gầm thấp vào được, xe gầm thấp vào được. Điều kiện nè, có cát nè,
có đường đất nè, có đá sỏi nè, điểm thu hút là điểm cắm trại nè, hồ nè, đồng cỏ nè. Tải ảnh lên, mình sẽ chụp một tấm hình nha, camera nè. Rồi mình chụp tấm hình này nè, bấm ok nha. Ok, bấm xong. Đã lưu lại rồi nè mọi người. Chia sẻ coi, copy cái link, lưu ra cái nốt đi. Mình sẽ dán lên phần mô tả của video để mọi người xem nha. Rồi bây giờ mình đi kiếm chỗ để mình dựng lều đây.
Bây giờ mình đã nấu ăn xong. Tối nay mình sẽ ăn cơm với khổ hoa, ướp đá và ruốc. Còn đây là thịt mình mua siêu thị, người ta đã ướp sẵn cho mình rồi, chỉ việc nướng lên và ăn thôi. Mình định mang cái bếp củi nhưng mà mình nghĩ mùa này nóng quá. Bếp than á, mình nghĩ mùa này mà nóng quá mà mình đốt củi nữa thì rất là mệt. Thế là mình nướng trên chảo đá luôn cho nó tiện. Nhưng mà không ngờ hôm nay là tối cũng khá là mát mẻ. Tuy là không có mưa nhiều như là hồi chiều. Rất là ngon nè. Mời mọi người ăn cơm chung với mình nha. Ăn khổ qua cho hết khổ. Mọi người xem nhớ ủng hộ mình, bấm chia sẻ, like, comment, bình luận nhiều lên để YouTube nó nghĩ là nội dung mình cũng thu hút thì nó mới đề xuất kênh của mình nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Không liệt. Nhiều lúc mọi người coi thấy đồ ăn nhiều á, nghĩ chắc là có người vô phụ ăn chung đúng không? Mà không phải nha. Nếu mà mình đi nhiều á, cho nên là mình cũng hay ghé siêu thị mua. Thì người ta làm sẵn, người ta thường là bán số lượng nhiều. Còn ở chợ mình mua thì mình về mình phải chế biến lại, mình phải làm sạch lại, rồi ướp rồi này nọ, phải mất thời gian hơn. Do mình không có nhiều thời gian, cho nên là mình thường mình ghé siêu thị mình mua luôn. Nó cũng đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm nữa. Khi mà mình ướp khổ hoa với đá như vậy nè thì nó sẽ đỡ đắng hơn. Nó chỉ có đắng chút xíu nhẹ nhẹ thôi. Kiểu đi solo một mình nhiều lúc cũng thấy cũng hơi buồn. Ăn khổ hoa vô đắng đắng thấy dễ chịu.
Bây giờ mình sẽ xem lại cái đoạn mình lưu ngày hôm nay. Mình vào thống kê nè, là mình đi 86 bước chân, có tính cả calo nữa nè. Rồi cái đoạn đường mà mình ghi lại là 7,9 km, thời gian di chuyển là 21 phút. Thì mình xem trong cái hoạt động nè. Đó, mình xem thêm một số cái hoạt động đi. Ở đây nó có trekking, hiking, camping, glamping rồi, rất là nhiều. Có off-road nữa nè, motorbiking nữa. Rất là nhiều cái tính năng. Mình xem thử camping nha. Như trong Nam mình đây là có cái đồi Thiên Phúc Đức Đà Lạt. Mình bấm vô coi. Bắt đầu trail nè, bắt đầu nè. Trail, nó có cái cung trail để mình đi. Đó, mình đi theo cái trail này nó sẽ dẫn đến cái chỗ đồi Thiên Phúc Đức ở Đà Lạt nè. Đó là cái điểm này ha. Bây giờ mình sẽ thử tìm một cái bãi cắm trại ở Di Linh. Hiện lên đa số là những cái khách sạn lưu trú, trekking. Thác Lilian nè, Thác Lilian này mình cũng đi rồi nè. Ở đây có bạn nào đã lưu rồi nè. Điểm cắm trại, rừng, suối, cảnh đẹp, đồi, khu du lịch thác, phù hợp với camping, walking, motorbiking nè, xe 7 chỗ, xe máy, đường đất trơn trượt, trẻ em, gia đình. Hay lắm.
Sau khi uống cà phê xong thì bây giờ mình chuẩn bị dọn dẹp về nha mọi người. Hiện tại thì nắng vẫn chưa lên, mình đang chờ có nắng để mà phơi cái lều khô rồi mình đi về. Thì mấy hôm nay trời mưa á, cho nên là chỗ này cắm trại rất là chill luôn. Mình có, nếu như mà thời tiết cứ như thế này á, thì mình có thể cắm trại ở lại đến 2 ngày luôn nha, rất là mát mẻ. Lúc này là khoảng 28 độ thôi. Thì mình sẽ share lại cái vị trí của cái track của cái đường đi vào đây qua cái app Exo Trail nha mọi người. Nếu mọi người thích đi vào đây á, thì tải cái app đó về và đi theo. Đi qua đây thì có đi qua cái đất của một cái anh chủ ở đây, thì mình vô mình nhớ xin phép nha, hoặc là có thể gửi thêm phí cho ảnh giống như là thuê bãi gì đó cho nó yên tâm chơi. Rồi bây giờ mình sẽ tranh thủ dọn từ từ rồi mình đi về. Cảm ơn mọi người đã xem cái chuyến đi này của mình nha. Mọi người có thể ủng hộ cho mình bằng cách bấm like nè, chia sẻ và để lại bình luận phía dưới để giúp cho kênh của mình được YouTube đề xuất nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại ở chuyến đi kỳ sau. Đây có một bầy ong nó trốn ở trong này. Khi mà mình mở cái tấm này ra thì nó tấn công mình, nhưng mà tụi nó là cũng không có cắn đó. Tụi nó đang vu ở đây nè đó, nó trốn sau cái này, trốn sau cái lưới này. Lúc mình dở lên thì nó thấy mình đồng ổ của nó tấn công mình nè. Chưa đuổi tụi nó đi được, rất là lì. Nó tấn công mình thấy không đó, nó bay thẳng vô người mình nè. Ui, con này có phải kiến ba khoang không mọi người? Hình như là kiến ba khoang á, chứ mình phải đuổi đi.